Anh chủ ơi, cho em nồi lẩu cay nhẹ nhé. Ok em ăn cay nhiều không? Dạ cay nhẹ là được anh. Ok, Cốt lẩu đây nha em. chuẩn luôn. Thêm chút xíu ớt nè. Hoa tiêu, ớt khô. Vây. Này mà là cay nhẹ à anh? Chuẩn em, cay nhẹ kiểu trùng khánh nó thế. Cho em. Ngâm nha. Ok anh. Đây là tôm nón, dâu bạch tuộc. Đây là mực. Hầu nè. Thêm 2 con bào ngư nữa. Thanh quả xé sợi. Tôm đỏ Argentina. Anh đổ thẳng vào nồi luôn nha em. Dạ, anh cho em nửa phần sách bò nữa. Ok em. Bữa này ăn đã cái nư luôn. Thanh qua xé sợi cuốn cực kỳ. Ngon tê người luôn.